Muốn nhà mình rộng rãi hơn mà không cần sửa chữa lớn. Đây là bí quyết. Lối vào hướng ra cửa phòng tắm không có lối vào, tủ giày cũng không có chỗ, nhà bếp còn rất nhỏ, không gian vận hành kém. Vậy tại sao không làm như vậy? Tháo dỡ nhà bếp rất nặng tường, đặt bàn ăn vào giữa, thêm một cái nữa. 2 tủ treo phía trên bàn lật, có thể tránh đối diện với cửa phòng tắm, cũng tăng lưu trữ để chống một phần không gian ở giữa không bị tắc nghẽn. Nhà bếp là một vòng tròn tủ lớn dọc theo tường, tủ điện và tủ lạnh lớn 2 cửa. Không gian thao tác tăng gấp đôi. Nếu bạn lo lắng về vấn đề khói dầu, bạn cũng có thể thêm 2 bộ cửa trượt ở giữa khi nấu ăn đóng lại để cách ly khói dầu. Bình thường mở không gian rộng rãi hơn. 4 chuyển đổi ghế sofa với tivi. Tường tivi làm toàn bộ tủ, thiết kế tích hợp tủ tivi, tủ giày.